Hứa Khải và Cảnh Điềm tình tứ trong phim Cầu Huyết của Phỉ Ngã Tư Tồn, nam chính khóc ngất. Lạc Du Nguyên thuộc thể loại phim tình cảm cổ trang quyền đấu. Tác giả Phỉ Ngã Tư Tồn nổi tiếng với những tác phẩm tình cảm bi kịch và đau đớn như Đông Cung, Hải Thượng Phồn Hoa. Do đó, mặc dù chị đã lên tiếng trên trang cá nhân là Lạc Du Nguyên là một câu chuyện ngọt ngào, vui vẻ, là viên kẹo đường, thì khán giả vẫn giữ thái độ thận trọng hoài nghi. Đặc biệt khi nam chính Hứa Khải cũng khẳng định thêm suy đoán về cốt truyện bi kịch của khán giả, má Phỉ viết chuyện dã man quá. Lúc quay Lạc Du Nguyên em khóc nguyên tuần, khóc sưng húp mắt cả tuần trời. Đợt đó toàn quay cảnh đánh nhau, người thân lần lượt ra đi, khung cảnh hỗn loạn, cảm xúc của em hoàn toàn bất ổn. Lạc Du Nguyên phim mới dựa trên truyện của Phỉ Ngã Tư Tồn. Nội dung chính của Lạc Du Nguyên lấy bối cảnh về một triều đình hỗn loạn, hoàng quyền rối ren. Hoàng tôn Lý Nghi, Hứa Khải thủ vai, đang trấn giữ biên giới buộc phải nhận trọng trách bình định loạn dân, còn Thôi Lâm, Cảnh Điềm thủ vai, con gái duy nhất của tướng quân, cũng mang nhiệm vụ của riêng mình. Cả Lý Nghi và Thôi Lâm đều đang ẩn giấu thân phận thực sự, mỗi người dẫn một đội quân, vướng vào vòng tranh đấu. Hai người ngoài sáng trong tối đối chọi gay gắt và vướng vào mối quan hệ cạnh tranh lợi ích giữa nhiều thế lực khác nhau. Sau vài lần tương sát, biến thành tương ái, họ dần thấu hiểu nhau và viết nên câu chuyện tình yêu lãng mạn giữa hai kẻ mạnh, lấy Giang Sơn làm sính lễ. Những hình ảnh đầu tiên của bộ phim đã thu hút được sự chú ý của cư dân mạng bởi nhiều cảnh hành động. Tuy nhiên, tạo hình của nhân vật chính và kỹ năng quay của đạo diễn lại khiến một số khán giả nghi ngại về chất lượng của bộ phim. Hứa Khải và Cảnh Điềm tình tứ trong phim Cầu Huyết của Phỉ Ngã Tư Tồn, nam chính khóc ngất. Bộ phim dự kiến chiếu 40 tập trên nền tảng Web TV và bắt đầu chiếu từ ngày 6 tháng 11 lúc 17 giờ. Ngoài Hứa Khải và Cảnh Điềm, đoàn phim còn có sự góp mặt của các diễn viên Trịnh Hợp Huệ Tử, Cao Hàn, Triệu Gia Mẫn, Lưu Đông Thấm, Tăng Lê. Tin 02, Tứ Hải Trọng Minh được chuyển thể từ tiểu thuyết Ta Có Ba Trúc Mã là Long Ngạo Thiên của tác giả Y Đái Tuyết, kể về quái y Nam Nhan. Cảnh Điềm đóng, vì cứu mẹ mình buộc phải bước vào tiên đạo, vô tình vì linh kê ấn, mà nên duyên vợ chồng với đế quân Kê Dạng đang che giấu thân phận. Hai người này, một người kiêu ngạo lạnh lùng, đạo cốt tiên phong, một người thích tìm tòi y học, đầy chất, phàm tục. Hai người vốn không ưa nhau nhưng trong quá trình truy tìm căn nguyên căn bệnh của mẹ Nam Nhan, đã bị cuốn vào một âm mưu ở tiên giới. Cảnh Điềm trong Tứ Hải Trọng Minh. Mới đây, Tứ Hải Trọng Minh đã vượt 700 triệu lượt xem tích lũy toàn mạng, gồm Iki và Mago TV, theo Maoyan, và nếu thành tích này có thể được giữ nguyên, rất có thể Tứ Hải Trọng Minh khả năng hướng tới 1 tỷ lượt xem. Cảnh Điềm sau thời gian có phần im hơi lặng tiếng, nay đã trở lại với bộ phim mới, tuy rằng chưa quá gây bão, nhưng những đánh giá về vai diễn cũng như bộ phim của cô được cho rằng khá tích cực. Tứ Hải Trọng Minh hiện giờ đạt số điểm 6/5/10 trên Douban. Bên cạnh đó, Cảnh Điềm cũng tích cực đi tới các buổi fan meeting, quảng bá bộ phim và giao lưu với người hâm mộ quan tâm tới Tứ Hải Trọng Minh, tạo ra được nhiều thiện cảm. Người hâm mộ mỹ nhân cũng cảm thấy phấn khởi và mừng thay cô, nhất là Cảnh Điềm vừa trải qua tai ương gặp phải cú sốc bị bạn trai cũ gán nợ bằng clip nhạy cảm. Trước đó có một thời điểm, người đẹp từ chối các lời mời phỏng vấn, né tránh truyền thông, không lên tiếng bình luận một thời gian dài. Sau scandal, Cảnh Điềm tập trung chăm sóc bản thân, đầu tư cho công việc. Cô lặng lẽ làm việc để quên đi nỗi đau bị phản bội. Sau thành công của Độ Hoa Niên, Trương Lăng Hách tiếp tục chứng minh thực lực diễn xuất qua Tứ Hải Trọng Minh, nên duyên cùng Cảnh Điềm. Giữa loạt tác phẩm Hoa ngữ hot tháng 8, phim để lại ấn tượng trên các bảng xếp hạng. Top 4 chỉ số phim chiếu mạng và Trương Lăng Hách đứng top 1 chỉ số nhân vật ở Vlinkit. Top 3 DataWin, số liệu ngày 6 tháng 8. Vân Hợp đạt 13,86 triệu lượt xem, ngày 4 tháng 8. Trên Weibo,
Tứ Hải Trọng Minh đứng ở hạng 49 trong danh sách hot search, 670 triệu lượt đọc, 12 triệu lượt thảo luận, 21,2 triệu lượt tương tác. Trên Vion ở Việt Nam, phim thu về 200.000 lượt xem và 4,0 sao đánh giá, tính đến ngày 9 tháng 8. Tứ Hải Trọng Minh kể về câu chuyện tình yêu giữa thần y Nam Nhan, Cảnh Điềm và đế quân Kỳ Dương, Trương Lăng Hách. Vì muốn cứu mẹ, nàng buộc tu tiên và gặp đế quân Kỳ Dương, người đang che giấu thân phận. Cả hai gieo xuống linh tê ấn, ấn ký kết duyên phận phu thê. Với tính cách trái ngược, ban đầu họ khinh thường nhau, nhưng dần hiểu được đối phương. Trong quá trình truy tìm nguyên nhân bệnh tim của mẹ Nam Nhan, cặp đôi bị cuốn vào một âm mưu đen tối của tiên giới. Ở những tập đầu, Tứ Hải Trọng Minh được đánh giá là gãy gọn, xúc tích. Tạo hình nhân vật có chiều sâu và cá tính riêng. Chuyện tình cảm thuộc tuýp cưới trước yêu sau, nhưng không có tình tay ba, tay tư hay nhiều nam tranh giành một nữ. Cảnh Điềm và Trương Lăng Hách thể hiện thần thái của nhân vật ổn định dù chênh lệch 9 tuổi. Mặc dù trường tương tư đã kết thúc, nhưng nhân duyên của các nhân vật vẫn tiếp diễn ở một thế giới khác. Trương Vạn Ý và Hoàng Sán Sán tái ngộ trong Liễu Chu Ký cùng nữ chính Vương Sở Nhiên, dự kiến lên sóng giữa tháng 8 trên Vion. Tính đến 8 tháng 8, Liễu Chu Ký vượt hơn 2,5 triệu lượt đặt trước. Trên Weibo, phim đứng ở hạng 31 trong danh sách hot search, 429 triệu lượt đọc, 4,3 triệu lượt thảo luận, 8,3 triệu lượt tương tác. Trên Vion ở Việt Nam, phim có hơn 20.000 lượt xem và 4,0 sao đánh giá dù chưa lên sóng. Tính đến ngày 9 tháng 8, thuộc thể loại cổ trang, Liễu Chu Ký xoay quanh câu chuyện về Liễu Miên Đường, Vương Sở Nhiên, tiểu thư của một gia đình quan lại sa sút, bị bắt ép gả vào kinh thành. Trong một lần giao tranh ác chiến với nhiều phe phái, nàng bị thương nặng và được Hoài Dương Vương Thôi Hành Chu, Trương Vãn Ý, cứu giúp. Khi tỉnh lại, Liễu Miên Đường hoàn toàn mất trí nhớ. Mặc dù biết rõ mọi chuyện nhưng Thôi Hành Chu vẫn đóng giả thương nhân bán đồ sứ, làm chồng hờ, dùng nàng cho mục đích riêng. Tuy nhiên, bí mật thân phận cuối cùng cũng bị phơi bày, tình yêu của họ lại đứng trước sóng gió. Trải qua nhiều trắc trở, cả hai học được cách thấu hiểu và bao dung cho nhau hơn. Thuộc thể loại tâm lý tội phạm giật gân, Cái chết của Bạch Tuyết kể về Gâu Dung U, chàng trai trẻ trở thành kẻ sát nhân sau khi được xác định là thủ phạm của một vụ án giết người bí ẩn khi không tìm thấy thi thể. 10 năm sau, anh dự định rời đi và bắt đầu cuộc sống mới, nhưng một loạt những sự kiện kỳ lạ khiến anh không thể rời đi. Từ đó, Dung U bắt đầu hành trình khám phá sự thật về ngày định mệnh đó. Gâu Dung U, do Buyên Johan thủ vai, từ một học sinh gương mẫu được mọi người chú ý trở thành kẻ giết người chỉ sau một đêm. No Sang Chun, Gâu Jun, một thám tử được giao nhiệm vụ điều tra vụ án của Gâu Dung U. Ngôi sao hàng đầu Choi Na-com, Gâu Bo Con, là bạn học trung học và thầm thương của Dung U từ lâu, trong khi Tiểu Suli, Kim Bo ra vào vai Ha Sâu, sinh viên y khoa nghỉ học. Buyên Johan là bảo chứng diễn xuất của loạt phim ăn khách như Uncle Sam Six, Mr. Sunshine, ám ảnh mạng xã hội, phát trên Vion. Trong khi Kim Bo ra được khán giả yêu thích với cái tên Tiểu Suli và để lại ấn tượng trong bộ phim nổi tiếng Sky Castle. Đây cũng là dự án đầu tiên của Kim Bo ra sau khi kết hôn với đạo diễn Joe Barian nên càng khiến người xem trông đợi. Đội ngũ sản xuất cho biết Cái chết của Bạch Tuyết sẽ làm sáng tỏ nhiều sự kiện khác nhau diễn ra ở thành phố Mucheon, nơi ẩn giấu một bí mật khủng khiếp trong bầu không khí yên tĩnh và thanh bình. Chúng tôi hứa hẹn mang đến những tình tiết ly kỳ trong mỗi tập phim.